tại thành phố Quy Nhơn, 20 ngư dân có tàu vỏ thép được đóng theo Nghị định 67 bị hư hỏng đã cùng công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Triệu và công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Nguyên Dương thống nhất cơ bản đối với việc sửa chữa tàu vỏ thép. Theo phương án sửa chữa, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Triệu phải thay mới toàn bộ 10 tàu máy hiệu Mitsubishi không đồng bộ. Riêng máy tàu hiệu Dosan của ngư dân Trần Đình Sơn nếu hư hỏng nặng thì công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Triệu phải thay mới đồng bộ. Ngoài ra với từng hạng mục trên từng con tàu bị hư hỏng, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Triệu cũng đề ra các giải pháp sửa chữa hoặc thay mới. Về cơ bản, 15 ngư dân đều đồng thuận với những phương án do công ty đóng tàu này đưa ra. Riêng với 5 tàu mà công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Nguyên Dương phải sửa chữa, cả 5 chủ tàu có vỏ thép đóng bằng thép Trung Quốc cũng đã thống nhất với đại diện công ty Đại Nguyên Dương là cách thức thay vỏ thép như thế nào phải chờ ý kiến của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn. Như vậy, đây là lần đầu tiên ngư dân và các đơn vị đóng tàu tìm được tiếng nói chung trong vấn đề khắc phục hậu quả tàu vỏ thép hư hỏng.